15 phút nữa là tới lớp mình chụp hình đó nha. Ê, có đem máy bấm không? Cho tao mượn cho tóc nó phồng chút xíu đi. Máy bấm nè. Ê, cho mượn miếng son hay đánh má họng cái. Ê Khang ơi, mày có đem theo watch không? Watch lông hay gì? Tao không có đem. Tự dưng đi chụp hình thẻ cuối năm watch lông làm gì? Thằng này bị hâm mà. Rồi, watch tóc đi. À, hũ sáp hả? Đây nè, có nè. Ai, chọn luôn để tao chia nhẹ cái ngôi tí nhìn cho nó xinh dai thật sự. Ê, nhìn mấy đứa con gái nhìn chuẩn bị đi đám cưới vậy hả mày? Ê, chuẩn luôn mày ạ. Nhìn tụi con gái cứ như là chuẩn bị đi bưng mâm ấy nha. Tới giờ rồi, xuống chụp nè. Rồi bây giờ là mấy bạn nữ vô chụp nha. À em ơi, có vẻ là em không được vui á. Bây giờ em cười lên một chút giùm anh nha, chụp hình cho nó đẹp. Rồi. À em ơi, có gì là em cười giống như là khi mà em được 10 điểm. Khi mà em được 10 điểm. Ui giời, lớp trường 10 điểm suốt chứ có gì đâu mà vui. Đây này, bà cười như là cái khi mà bà cho tôi với lại thằng Minh Khang mà bị ghi vào sổ lô bài ấy. Trời, quá đẹp, quá đẹp. Ui giời, xinh dai ấy nhờ, xinh dai ấy nhờ. Cười lên thế nào.